đang làm trời mưa. Các bạn vậy cuối cùng anh có mua không? Không có làm được đâu, mưa sao làm. Vậy xấu anh không ăn quà ổng được rồi. Không ăn được đâu. Lạnh quá anh yêu. Lạnh quá anh trai ơi. Trời ơi, nửa đêm mà mưa. Xui thật. Tôi mẹ. Wow, đi chơi nhà thờ Đức Bà mới vừa bước chân xuống kịp quay trời mưa rồi.